Nam Mô Bổn Sư Thích Ca Mâu Ni Phật. Xin chào quý vị đại hữu và các bạn đang lắng nghe trên kênh Phật Pháp Giác Ngộ. Quý vị thân mến, tuổi 50 không chỉ là cột mốc của thời gian mà còn là tấm gương phản chiếu rõ nét nhất những gì ta đã làm từ thời trẻ. Tại sao cùng một độ tuổi, có người lại thông dong tự tại, có người lại đầy rẫy muộn phiền? Để tìm câu trả lời cho chính mình, mời quý vị cùng lắng nghe bài chia sẻ Tuổi 50, phước hay nghiệp hiện rõ. Trước khi nghe bài pháp thoại ý nghĩa có thể thay đổi cuộc đời này, quý vị hãy hoan hỷ nhấn đăng ký kênh và chia sẻ video này nhé. Chúc quý vị có những giây phút tĩnh tâm và giác ngộ. Phần 1. Tuổi 50, khi bức màn nhân quả bắt đầu vén lên. Chào bạn, người bạn đồng hành trên con đường tìm kiếm sự bình an. Có bao giờ bạn tự hỏi tại sao khi bước qua ngưỡng cửa tuổi 50, cuộc đời mỗi người lại rẽ sang những hướng khác nhau rõ rệt đến vậy? Có người bước vào tuổi xế chiều với sự thảnh thơi, con cháu hiếu thuận, thân thể nhẹ nhàng. Nhưng cũng có người lại đối mặt với bệnh tật triền miên, cô đơn và những nỗi lo âu không tên. Người xưa gọi đó là lúc phúc và nghiệp hiện hình. Tuổi 50 không phải là kết thúc mà là thời điểm bản báo cáo về nhân quả từ thời tuổi trẻ được gửi đến tận tay bạn. 1. Nghiệp và phước không ở đâu xa. Nhiều người lầm tưởng nghiệp là cái gì đó đáng sợ, là sự trừng phạt từ thần linh. Nhưng không, trong triết lý Phật giáo, nghiệp karma đơn giản là hành động. Những gì bạn suy nghĩ, nói và làm từ năm 20, 30 tuổi chính là những hạt giống. Tuổi 50 chính là mùa gặt. Câu chuyện minh họa hai người thợ xây. Hãy tưởng tượng về hai người thợ xây cùng xây ngôi nhà cuộc đời mình. Anh Hùng thời trẻ làm việc cần mẫn, nhưng vì muốn mau giàu, anh ta đã bớt xén vật liệu, dùng gỗ mục sơn lại cho đẹp, lừa dối chủ nhà để trục lợi. Anh ta sống xa hoa suốt những năm tuổi trẻ. Anh Trung làm việc chậm hơn, tích góp từng viên gạch chắc chắn, luôn giúp đỡ những người thợ khác mà không nề hà. Anh sống giản dị, thậm chí đôi khi chịu thiệt thòi. Khi cơn bão tuổi 50 ập đến, đó là sự suy giảm của sức khỏe, là biến cố gia đình. Ngôi nhà của anh A bắt đầu rệu rã, sụp đổ, khiến anh ta sống trong sợ hãi và hối hận. Ngược lại, ngôi nhà của anh B dù cũ kỹ nhưng vững chãi, anh bình yên đi qua giông bão. Đó chính là sự hiện diện của phúc và nghiệp. Biểu hiện của phước đức tuổi xế chiều. Phước ở tuổi 50 không nằm ở số tiền trong ngân hàng mà nằm ở giấc ngủ ngon, tâm không thẹn, lòng không lo, đặt lưng xuống là ngủ. Thân thể ít đau đớn, kết quả của một thời trẻ không tàn phá thân thể bằng những thói quen xấu và sự giận dữ. Sự kết nối, con cái nhìn bạn bằng ánh mắt kính trọng thay vì sự sợ hãi hay xa lánh. Lời nhắn nhủ nhẹ lông niu, bạn đang thấy mình có nhiều nghiệp hơn phúc khi bước vào tuổi này, xin đừng tuyệt vọng. Nhân quả không phải là một bản án tử hình, nó là một dòng chảy. Dòng chảy ấy có thể thay đổi hướng nếu bạn bắt đầu tu sửa ngay từ giây phút này. Nghiệp đến để ta trả, không phải để ta ngạ. Vận 2. Nghiệp và phước qua sức khỏe, tiếng nói của cơ thể. Chúng ta sẽ cùng ngồi lại để lắng nghe một người bạn thân thiết nhất nhưng cũng thường bị lãng quên nhất, cơ thể của chính mình. Người ta thường nói, trước tuổi 50, bạn dùng sức khỏe để kiếm tiền, sau tuổi 50, bạn dùng tiền để mua sức khỏe. Nhưng dưới góc nhìn nhân quả, sức khỏe không chỉ là kết quả của chế độ ăn uống, mà còn là sự tích tụ của nghiệp và phước qua hàng thập kỷ. Cơ thể là cuốn nhật ký của nghiệp. Mọi sự nóng giận, lo âu hay những đêm thức trắng vì tham vọng thời trẻ đều được cơ thể ghi lại không sót một dòng. Nghiệp từ sự nóng giận, Phật giáo dạy rằng lòng sân hận giống như việc ta cầm một viên than hồng định ném vào người khác, nhưng người đầu tiên bị bỏng chính là ta. Những người có tính cách nóng nảy hay oán trách thời trẻ, khi bước sang tuổi 50 thường dễ gặp các vấn đề về gan và tim mạch. Đó là hỏa nghiệp đang đốt cháy chính chủ nhân của nó. Nghiệp từ sự tham cầu quá độ, việc vắt kiệt sức lao động của bản thân vì danh lợi, bỏ qua tiếng kêu cứu của cơ thể, chính là hành động vay mượn phước báu sức khỏe của tương lai. Câu chuyện minh họa hai người bạn cũ. Hãy nhìn vào câu chuyện của ông Minh và ông Tâm. Ông Minh, thời trẻ là một doanh nhân thành đạt,
nhưng luôn sống trong sự cạnh tranh khốc liệt. Ông thường dùng rượu bia để ngoại giao và dùng sự quát tháo để quản trị. Ở tuổi 55, dù sống trong biệt thự, nhưng mỗi ngày của ông là một chuỗi những cơn đau khớp và chứng mất ngủ kinh niên. Ông giàu tiền bạc nhưng nghèo sự an yên trong thân thể. Ông Tâm, một giáo viên về hưu, cả đời ông sống đạm bạc, sáng dậy sớm tập pháp luân hoặc thiền định, ăn uống thanh đạm và luôn giữ nụ cười hòa ái với mọi người. Ở tuổi 60, bước chân ông vẫn vững vàng, đôi mắt vẫn tinh anh. Người ta nói ông có phước. Thực chất, cái phước đó là do ông đã biết kính trọng cơ thể và giữ tâm thái bình lặng suốt mấy mươi năm. Cách hóa giải khi nghiệp bệnh tìm đến. Nếu bạn đang phải đối mặt với bệnh tật ở tuổi này, thay vì oán trách tại sao lại là tôi, hãy học cách đối thoại với cơn đau, chấp nhận và sám hối. Hãy hiểu rằng bệnh tật là lời cảnh báo rằng ta đã đối xử chưa tốt với bản thân trong quá khứ. Hãy thầm cảm ơn cơ thể đã gánh vác cho ta suốt 50 năm qua. Thay đổi từ tâm thức, một tâm hồn lạc quan, biết buông bỏ những hận thù cũ sẽ tiết ra những dược liệu tự nhiên giúp chữa lành thân bệnh. Thuốc chỉ trị được phần ngọn, tâm mới trị được phần gốc. Sức khỏe tốt nhất ở tuổi 50 không phải là không có bệnh, mà là có một tâm thế bình thản trước bệnh tật. Khi bạn không còn sợ hãi, không còn đấu tranh với cơn đau bằng sự giận dữ, bạn đã bắt đầu quá trình chuyển nghiệp. Phần 3. Phước đức từ tận chung và hiếu nghĩa, quả ngọt con cháu. Chào bạn, người đang đi tìm sự bình yên. Có một câu nói rằng cành lá xanh tốt là nhờ gốc rễ vững bền. Ở tuổi 50, mối quan hệ giữa bạn và con cháu chính là quả ngọt hoặc trái đắng được hình thành từ cách bạn đối xử với gốc rễ, cha mẹ và thân cây, bạn đời, công việc khi bạn còn trẻ. Luật đối ứng trong gia đình. Nhiều người than phiền rằng con cái họ thờ ơ, vô ơn khi chúng trưởng thành, nhưng nhân quả rất công bằng. Nếu thời trẻ bạn luôn đặt sự nghiệp lên trên tình cảm, nếu bạn đối xử khắt khe hoặc bỏ rơi cha mẹ già của mình, thì bạn đã vô tình gieo vào tâm thức con cái một mẫu hình về sự chia lìa. Vượt báu từ sự hiếu kính. Khi bạn chăm sóc cha mẹ bằng tình thương, con bạn không nghe những gì bạn nói, chúng nhìn những gì bạn làm. Sự hiếu thuận của con cái dành cho bạn ở tuổi 50 thường là sự phản chiếu lại lòng hiếu thảo mà bạn đã dành cho thế hệ trước. Câu chuyện minh họa chiếc bát gỗ. Có một câu chuyện kinh điển thường được kể trong các tu viện. Một gia đình nọ để người cha già ăn trong một chiếc bát gỗ cũ kỹ ở góc bếp vì sợ ông làm vợ bát sứ. Một ngày nọ, người cha thấy đứa con trai nhỏ của mình đang loay hoay đục đẽo một khúc gỗ. Ông hỏi, con đang làm gì đó? Đứa trẻ ngây thơ đáp, con đang làm chiếc bát gỗ để sau này bố mẹ già, con sẽ cho bố mẹ dùng. Người cha bàng hoàng nhận ra mình đang viết nên kịch bản cho chính tương lai của mình. Ở tuổi 50, nếu bạn đang nhận được sự chăm sóc tận tình, đó là phước báu từ lòng tận trung với gia đình mà bạn đã dày công vun đắp. Bước từ sự tận trung trong công việc. Không chỉ trong gia đình, sự tận tâm với nghề nghiệp cũng tạo nên phước báu. Những người làm việc bằng cái tâm, không lừa lọc, luôn giúp đỡ đồng nghiệp, thì khi về già, họ luôn có quý nhân phụ trợ. Những người bạn cũ, những học trò cũ hay cấp dưới cũ sẽ tìm đến như những luồng gió mát, khiến tuổi già không bao giờ cô độc. Cách xử lý khi nghiệp cô đơn tìm đến. Nếu hiện tại bạn thấy mình lẻ bóng, con cái xa cách, đừng vội oán trách chúng. Hóa giải bằng sự buông bỏ, đừng dùng quyền làm cha mẹ để áp đặt hay đòi hỏi sự đền đáp. Hãy bắt đầu yêu thương con cháu một cách vô điều kiện, như cách Đức Phật thương xót chúng sinh. Tự tạo niềm vui. Hãy dùng thời gian này để kết nối lại với chính mình. Khi bạn tỏa ra năng lượng tích cực và sự bao dung, con cháu sẽ tự khắc muốn tìm về bên bạn như tìm về một bến đỗ bình yên. Phần 4. Nghiệp từ miệng, khẩu nghiệp. Tại sao tuổi già lại cô độc? Mở đầu, ví dụ, hình ảnh những mặt hồ tĩnh lặng bị xáo động bởi một viên đá nhỏ, những vòng sóng lan tỏa mãi không thôi. Chào bạn, hôm nay chúng ta sẽ cùng chiêm nghiệm về một thứ vũ khí vô hình nhưng có sức tàn phá khủng khiếp nhất đối với phúc báo của con người, lời nói. Cổ nhân có câu, vết thương do đao kiếm gây ra có thể lành, nhưng vết thương do lời nói thì cả đời khó xóa. Ở tuổi 50,
sự cô độc hay sum vầy thường bắt nguồn từ chính những gì ta đã thốt ra trong suốt nửa cuộc đời. Khẩu nghiệp kẻ đánh cắp phúc báo âm thầm. Trong giáo lý nhà Phật, khẩu nghiệp bao gồm lời nói dối, lời nói thêu dệt, lời nói hai lưỡi và lời nói độc ác. Lời nói mang năng lượng tiêu cực. Khi bạn thường xuyên phàn nàn, chỉ trích hoặc dùng lời lẽ nặng nề để áp đặt con cái hay bạn đời, bạn đang vô tình tạo ra một bức tường ngăn cách. Quả báo của sự chỉ trích, những người lúc trẻ hay dùng lời nói để hạ thấp người khác, khi về già thường thấy mình bị cô lập. Không phải vì mọi người không yêu thương bạn, mà vì năng lượng từ lời nói của bạn khiến họ cảm thấy mệt mỏi và muốn rời xa. Câu chuyện minh họa, bà nội và những đóa hoa hồng. Có hai người phụ nữ cùng bước sang tuổi 60 sống trong cùng một khu phố. Bà Hoa luôn nhìn thấy lỗi sai của mọi người. Bà mắng người đưa thư vì chậm trễ, chỉ trích con dâu về cách nuôi con. Bà nghĩ mình thẳng tính, nhưng thực chất bà đang dùng lời nói để xua đuổi phước lành. Kết quả là vào những ngày lễ, căn nhà của bà luôn im lìm vì con cháu sợ phải nghe những lời cay nghiệt. Bà Hạnh, bà có thói quen uống lưỡi 7 lần. Mỗi khi định chỉ trích, bà lại chọn cách im lặng hoặc góp ý nhẹ nhàng như những đóa hoa hồng. Bà thường xuyên khen ngợi sự nỗ lực của con cái. Ở tuổi xế chiều, bà luôn bận rộn với những cuộc điện thoại hỏi thăm và những chuyến viếng thăm đầy tiếng cười. Bà không giàu có hơn bà Margaret, nhưng bà giàu tình thương nhờ biết giữ gìn khẩu nghiệp. Tại sao tuổi già lại dễ mắc khẩu nghiệp? Khi bước sang tuổi 50, sự thay đổi tâm sinh lý đôi khi khiến chúng ta trở nên nhạy cảm và khó tính hơn. Chúng ta muốn được quan tâm nên thường dùng lời nói than nghèo kể khổ hoặc trách móc để gây chú ý. Nhưng đây là một sai lầm. Sự đòi hỏi bằng lời nói chỉ đẩy người thân ra xa hơn. Cách hóa giải và tích phúc từ lời nói. Nếu bạn nhận ra mình đã lỡ gây ra nhiều khẩu nghiệp trong quá khứ, hãy bắt đầu thực hiện ái ngữ ngay hôm nay. Học cách im lặng. Nếu không thể nói điều gì tốt đẹp, hãy chọn sự im lặng thanh tịnh. Lời khen chân thành, hãy tập nhìn vào điểm tốt của người khác. Một lời động viên dành cho con cái lúc này có giá trị hơn vạn lời dạy bảo khô khan. Sám hối bằng hành động, hãy dùng lời nói để chữa lành. Những câu nói như bố mẹ xin lỗi, cảm ơn con chính là thần chú linh nghiệm nhất để phá bỏ bức tường cô độc. Phần 6. Khi nghiệp ập đến, đối diện hay trốn chạy. Có những lúc trong đời, dù ta đã cố sống tốt, nhưng tai ương vẫn ập đến. Một chẩn đoán bệnh nan y, một sự phản bội từ người thân, hay một thất bại tài chính cay đắng ở cái tuổi lẽ ra phải được nghỉ ngơi. Đó là lúc nghiệp cũ chín mùi và đổ ập xuống. Lúc này, phản ứng của bạn sẽ quyết định nửa đời còn lại là địa ngục hay là sự giải thoát. Nghiệp đến không phải để tiêu diệt mà để tất toán. Hãy hình tưởng nghiệp như một khoản nợ từ quá khứ. Khi chủ nợ đến gõ cửa, việc bạn la hét, trốn chạy hay oán trách chỉ làm số nợ tăng thêm lãi suất. Tâm thế đón nhận, người có trí tuệ hiểu rằng nghiệp định thì không thể tránh. Thay vì hỏi tại sao tôi lại khổ thế này, hãy nói tôi sẵn sàng trả món nợ này để tâm hồn được tự do. Sự khác biệt của người hiểu đạo, người không biết sẽ tạo thêm nghiệp mới bằng sự sân hận. Người biết đạo sẽ dừng nghiệp lại bằng sự điềm tĩnh. Câu chuyện minh họa, hai người thợ gốm và trận hỏa hoạn. Ở một thị trấn nhỏ tại Mỹ, có hai nghệ nhân gốm cùng bị hỏa hoạn thiêu rụi xưởng làm việc vào tuổi 55. Ông John suốt ngày than vãn, kiện cáo và chìm trong rượu chè vì cho rằng định mệnh quá bất công. Ông chết trong cô độc và bệnh tật 2 năm sau đó vì không thể chịu đựng được cú sốc. Ông Peter, sau một đêm bàng hoàng, ông bình thản nhặt nhạnh những mảnh gốm vỡ. Ông nói, có lẽ đây là lúc vũ trụ muốn tôi sáng tạo thứ gì đó mới từ những mảnh vỡ. Ông bắt đầu nghệ thuật ghép gốm Kintsugi. Những tác phẩm mới của ông mang vẻ đẹp của sự rạn nứt và hồi sinh, trở nên nổi tiếng hơn cả lúc trước. Ông đối diện với nghiệp hỏa bằng tâm thế của người kiến tạo thay vì nạn nhân. Hướng dẫn xử lý khi biến cố ập đến, quy trình 3 chữ T. Định, khi có biến, việc đầu tiên là không làm gì cả. Hãy ngồi xuống, hít thở và giữ cho tâm không loạn. Tâm loạn thì hành động sai, nghiệp càng nặng. Thừa nhận, chấp nhận rằng chuyện đã xảy ra.
đây là món nợ mình phải trả từ một nhân duyên nào đó trong quá khứ. Thay đổi cách nhìn. Biến cố là người thầy dạy ta về sự vô thường. Khi bạn không còn sợ mất mát, nghiệp lực sẽ tự động suy yếu. Hóa giải bằng sự sám hối và phụng sự. Cách nhanh nhất để tiêu trừ nghiệp chướng khi nó đang ập đến là làm việc thiện để hồi hướng. Hãy dùng sự đau khổ của mình để thấu cảm với người khác. Khi bạn đi an ủi người có cùng cảnh ngộ, chính là lúc bạn đang tự chữa lành cho mình. Phần 7. Tích đức từ những việc nhỏ nhất. Phép màu của sự tử tế thầm lặng. Chào bạn. Có một nhầm lẫn phổ biến rằng muốn tích đức, chúng ta phải làm những việc đại sự, phải quyên góp những số tiền khổng lồ hay xây dựng những công trình vĩ đại. Nhưng trong dòng chảy của nhân quả, phước báo lớn nhất thường đến từ những hạt giống nhỏ bé nhất, được gieo bằng một cái tâm thuần khiết nhất. Sau tuổi 50, khi sức lực không còn tràn trề, tử tế thầm lặng chính là cách chúng ta tưới tẩm cho khu vườn phúc đức của mình. Phước báu không nằm ở giá trị mà nằm ở tâm ý. Đức Phật từng dạy rằng một nắm xôi dâng bằng lòng thành kính có phước báu lớn hơn vạn lượng vàng dâng bằng tâm kiêu ngạo. Sự tử tế không lời, đó là khi bạn nhặt một mảnh vỡ trên đường vì sợ người sau dẫm phải. Đó là khi bạn giữ cửa cho một người lạ, hay đơn giản là dành một nụ cười ấm áp cho người phục vụ đang mệt mỏi. Năng lượng của sự thiện lành, những hành động này tuy nhỏ nhưng nó tạo ra một luồng năng lượng tích cực, positive energy, bao quanh bạn. Khi bạn sống với tâm thế giúp đỡ, vũ trụ sẽ vận hành để bảo vệ bạn. Câu chuyện Minh Họa, ông lão và những con sao biển. Đây là câu chuyện rất nổi tiếng tại các cộng đồng sống tại Mỹ. Sau một cơn bão, hàng ngàn con sao biển bị đánh dạt lên bờ cát và đang chết dần dưới ánh nắng. Một ông già đi dọc bờ biển, nhặt từng con một và ném chúng trở lại đại dương. Một thanh niên đi ngang qua cười nhạo: "Ông ơi, có hàng dặm bờ biển và hàng ngàn con sao biển, ông không thể tạo ra sự khác biệt đâu." Ông lão nhìn con sao biển nhỏ trong tay, nhẹ nhàng ném nó về với sóng nước và đáp: "Nhưng đối với con sao biển này, đó là cả một sự khác biệt lớn lao." Bài học: đừng đợi đến khi có khả năng thay đổi thế giới mới làm việc thiện. Ở tuổi 50, hãy làm tốt việc trước mắt. Cứu một tâm hồn, giúp một người qua đường, đó chính là đang tích lũy phúc báo dự phòng cho chính mình. 3 cách tích đức dễ nhất mỗi ngày. Nhàn thí, bố thí nụ cười, luôn giữ khuôn mặt hòa ái. Nụ cười của một người già đức độ có khả năng trấn an và chữa lành cho những người trẻ đang chao đảo. Ngôn thí, bố thí lời nói những lời khen ngợi, khích lệ. Đừng tiết kiệm lời cảm ơn. Tâm thí, bố thí lòng tốt, luôn cầu nguyện cho mọi người xung quanh được bình an. Khi tâm bạn mong cầu điều tốt cho người khác, phước báo sẽ quay về với bạn đầu tiên. 4. Phép màu từ sự thầm lặng. Hạnh phúc nhất của tuổi già là khi bạn làm việc tốt mà không cần ai biết đến, không cần sự trả ơn. Sự thầm lặng giúp cái tôi, ego, bé lại, và khi cái tôi nhỏ đi, phước báu sẽ lớn lên. Bạn sẽ thấy lòng mình nhẹ nhõm lạ thường. Đó chính là dấu hiệu của việc nghiệp đang tan và phúc đang tụ. Phần 8. Nghệ thuật tha thứ, liều thuốc chữa lành mọi oán giận. Bước qua tuổi 50, chúng ta bắt đầu nhận ra rằng kẻ thù lớn nhất không phải là người đã lừa dối ta, không phải là người đã phản bội ta, mà là cơn giận ta đang mang giữ trong lòng. Ôm giữ lòng hận thù cũng giống như việc bạn đang đeo một tảng đá nặng trên lưng và cố gắng bơi qua dòng sông cuộc đời. Để về đích bình an, cách duy nhất là phải buông tảng đá đó xuống. Đó chính là nghệ thuật tha thứ. Tha thứ là món quà cho chính bạn, không phải cho người khác. Nhiều người lầm tưởng tha thứ là đồng ý với cái sai của đối phương hoặc để họ chiến thắng. Nhưng sự thật hoàn toàn ngược lại. Giải phóng tâm linh, khi bạn không tha thứ, tâm trí bạn vẫn bị xích chặt vào người đã làm hại bạn. Bạn cho phép họ tiếp tục làm khổ bạn mỗi ngày trong suy nghĩ. Hóa giải oán kết trong vòng xoáy nhân quả, oán tặng, nếu không được cởi bỏ bằng sự tha thứ sẽ kéo dài từ đời này sang đời khác. Tuổi 50 là thời điểm vàng để bạn cắt đứt sợi dây oan nghiệt đó bằng lòng bao dung. Câu chuyện minh họa, hai tù nhân được phóng thích. Trong một nhà tù nọ, có hai người đàn ông cùng bị oan sai và bị giam cầm 20 năm.
Sau khi được minh oan và thả tự do, họ gặp lại nhau. Người thứ nhất hỏi, anh đã tha thứ cho những kẻ đã tống chúng ta vào đây chưa? Người thứ hai giận dữ đáp, không bao giờ, tôi sẽ hận họ cho đến hơi thở cuối cùng. Người thứ nhất nhẹ nhàng nói, vậy là anh vẫn còn đang ở trong tù rồi. Tôi đã tự do vì tôi đã để nỗi hận đó lại sau lưng. Bài học, sự hận thù là một nhà tù không song sắt. Nếu ở tuổi 50 mà bạn vẫn còn sống trong nhà tù của những ký ức đau buồn thì bạn chưa thực sự được sống. Làm thế nào để tha thứ khi nỗi đau quá lớn? Tha thứ không phải là một cảm xúc, đó là một quyết định. Nhìn bằng con mắt nhân quả, hãy hiểu rằng người làm hại bạn cũng là một nạn nhân của sự vô minh và sân hận của chính họ. Họ gieo nhân xấu, họ sẽ gặt quả xấu. Bạn không cần phải là người thực thi công lý bằng sự thù hận. Thực hành quán từ bi, mỗi sáng, hãy thầm cầu nguyện, cầu cho người đã làm khổ, tôi được bình an và sớm tỉnh ngộ. Nghe có vẻ khó, nhưng đây là liều thuốc cực mạnh để hóa giải nghiệp oán. Tha thứ cho chính mình. Đây là điều quan trọng nhất ở tuổi xế chiều. Chúng ta thường dằn vặt vì những sai lầm thời trẻ. Giả như tôi không làm thế, giả như tôi sáng suốt hơn. Hãy hiểu rằng con người bạn của 20 đến 30 năm trước chưa có được sự thông tuệ của bạn bây giờ. Hãy ôm lấy đứa trẻ sai lầm trong quá khứ của bạn và nói, tôi tha thứ cho bạn. Bạn đã làm tốt nhất những gì có thể lúc đó rồi. Vân chính, thiền và sự tĩnh lặng, cách nuôi dưỡng phúc báo mỗi ngày. Chào bạn. Sau tuổi 50, khi những ồn ào của danh lợi bắt đầu lùi xa, ta nhận ra rằng hạnh phúc lớn nhất không phải là tiếng vỗ tay của thế gian, mà là sự tĩnh lặng trong tâm hồn. Thiền định không phải là điều gì đó xa rời thực tế hay chỉ dành cho những bậc tu hành. Thiền đơn giản là hành trình trở về nhà, trở về với chính mình để dọn dẹp những rác rưởi của lo âu và nuôi dưỡng những hạt giống phúc báo đang tiềm ẩn. Tĩnh lặng là mảnh đất của phúc báo. Phúc báo giống như những vì sao trên trời, chúng luôn ở đó, nhưng ta chỉ thấy được khi bầu trời đêm tĩnh lặng và không còn mây mờ. Dừng lại sự tiêu hao năng lượng. Mỗi ngày, tâm trí ta phóng ra hàng ngàn suy nghĩ tiêu cực, oán trách, so sánh. Đó chính là sự rò rỉ phúc báo. Nuôi dưỡng định lực. Khi bạn ngồi tĩnh lặng, bạn đang đóng lại các cửa ngõ của sự tham sân si, giúp năng lượng tích cực được tụ hội. Tâm càng tĩnh, phước càng dày. Câu chuyện Minh Họa, Mặt Hồ và viên ngọc quý. Có một thương nhân Mỹ giàu có, cả đời bận rộn đến mức tâm trí lúc nào cũng như một cơn bão. Một ngày nọ, ông đến gặp một vị thiền sư và hỏi, làm sao tôi có thể tìm thấy sự bình an khi cuộc đời quá hỗn loạn? Vị thiền sư dẫn ông ra một bờ hồ và ném một viên sỏi xuống. Nước bị xáo động, bùn đất nổi lên. Vị thiền sư nói, ông có thấy viên ngọc dưới đáy hồ không? Người thương nhân lắc đầu, nước đục quá, tôi chẳng thấy gì cả. Một lúc sau, khi mặt nước phẳng lặng trở lại, bùn đất lắng xuống, viên ngọc hiện rõ mồn một. Vị thiền sư mỉm cười, sự bình an và phúc báo của ông cũng giống như viên ngọc đó. Nó luôn ở đó, chỉ là tâm ông quá động nên không thấy được thôi. Cách thiền đơn giản cho người bận rộn ở tuổi 50. Bạn không cần ngồi kiết già hàng giờ đồng hồ. Hãy bắt đầu bằng thiền trong từng hơi thở. Hơi thở ý thức. Mỗi khi thấy lo lắng về tương lai hay tiếc nuối quá khứ, hãy hít một hơi thật sâu và tự nhủ. Hít vào, tôi biết mình đang sống. Thở ra, tôi mỉm cười với cuộc đời. Tĩnh tâm 10 phút mỗi sáng. Trước khi chạm vào điện thoại hay bắt đầu công việc, hãy ngồi yên lặng. Sự tĩnh lặng này chính là cách bạn sạc pin cho phúc báu của mình. Sự kỳ diệu của việc quan sát nội tâm. Khi thiền, bạn sẽ bắt đầu thấy rõ những nghiệp của mình hiện lên qua các suy nghĩ. Thay vì chối bỏ, hãy chỉ quan sát chúng như những đám mây bay qua. Khi bạn không còn bị những suy nghĩ đó dẫn dắt, bạn đã bắt đầu làm chủ được vận mệnh của mình. Một tâm hồn tĩnh lặng là một tâm hồn có sức mạnh chữa lành lớn nhất. Phần 10 bí mật hơi thở đan điền, cách gia tăng sinh lực tuổi thọ sau tuổi 50. Bạn có để ý thấy một em bé khi ngủ không? Bụng của chúng phập phồng rất tự nhiên. Đó chính là cách thở nguyên thủy của con người. Nhưng khi lớn lên, áp lực và lo âu khiến chúng ta thở nông bằng ngực.
Điều này khiến cơ thể luôn trong trạng thái căng thẳng và thiếu oxy. Trong Đông y và Phật gia, đan điền nằm dưới rốn khoảng 3 đến 5 cm, được coi là biển chứa khí của cơ thể. Thở đan điền đúng cách giúp massage nội tạng, ổn định huyết áp và đặc biệt là tích tụ năng lượng để đẩy lùi bệnh tật ở tuổi xế chiều. Chuẩn bị tư thế. Hãy chọn cho mình một tư thế thoải mái nhất. Nếu ngồi trên ghế, hai chân đặt phẳng trên mặt đất, lưng thẳng nhưng không gồng cứng. Hai tay đặt nhẹ nhàng lên đùi hoặc đặt lòng bàn tay phải chồng lên lòng bàn tay trái. Hai đầu ngón cái chạm nhẹ vào nhau, đặt ngay dưới rốn, vị trí đan điền. Khép hờ đôi mắt, thả lỏng vầng trán và khóe miệng. Quy trình 4 bước thở đan điền chuẩn xác. Chúng ta sẽ thực hiện quy trình hít sâu, nén khí, thở chậm, ngưng nghỉ. Bước 1. Hít vào, bụng phình. Hãy hít vào từ từ bằng mũi. Tưởng tượng luồng khí không dừng lại ở ngực mà đi sâu xuống tận bụng dưới. Cảm nhận bụng bạn từ từ căng tròn lên như một quả bóng đang bơm hơi. Lưu ý, ngực và vai giữ nguyên, không nhấc lên. Bước 2. Nén khí, giữ hơi. Khi bụng đã căng, hãy giữ hơi lại trong khoảng 2 đến 3 giây. Đây là lúc khí được tụ lại tại đan điền để chuyển hóa thành năng lượng nuôi dưỡng cơ thể. Bước 3. Thở ra, bụng hớp. Từ từ thở ra bằng miệng hoặc mũi, thật chậm, thật đều. Khi thở ra, hãy chủ động hớp bụng vào, ép hết không khí ra ngoài. Tưởng tượng mọi độc tố và lo âu đang theo hơi thở thoát ra hết. Bước 4. Ngưng nghỉ. Để bụng trống rỗng trong 1 đến 2 giây trước khi bắt đầu chu kỳ tiếp theo. Bây giờ, hãy cùng tôi thực hiện 3 chu kỳ thở. Hít vào, 1, 2, 3, bụng căng tròn. Giữ khí, cảm nhận sự ấm áp tại vùng dưới rốn. Thở ra, 1, 2, 3, 4, 5, hấp sâu bụng lại, buông bỏ mọi muộn phiền. Lưu ý để đạt hiệu quả cao nhất. Đừng ép buộc, nếu bạn mới tập, đừng cố hít quá sâu hay giữ hơi quá lâu. Hãy để nó diễn ra tự nhiên. Thời điểm vàng, hãy tập 10 phút ngay sau khi thức dậy và 10 phút trước khi đi ngủ. Đây là lúc tâm trí tĩnh lặng nhất để thu nạp năng lượng. Kiên trì, thở đan điền không mang lại kết quả sau một đêm. Nhưng sau 1 tháng, bạn sẽ thấy giấc ngủ sâu hơn, tinh thần minh mẫn và da dẻ hồng hào hơn. Kết thúc, hơi thở chính là sợi dây kết nối thân và tâm. Khi bạn làm chủ được hơi thở, bạn sẽ làm chủ được cảm xúc và vận mệnh của mình. Chúc bạn luôn sống khỏe, sống an lạc trong từng nhịp thở. Vân Kết, hào quang tuổi già, sống một đời thanh thản và tự tại. Chào bạn, người lữ hành đã đi cùng chúng tôi qua 10 chặng đường của nhân quả. Hôm nay, chúng ta đứng ở đỉnh cao của sự chiêm nghiệm để nhìn lại toàn bộ bức tranh cuộc đời. Nhiều người sợ tuổi già, sợ những nếp nhăn và sự suy tàn của cơ thể. Nhưng dưới lăng kính Phật Pháp, tuổi già sau 50 lại là thời điểm rực rỡ nhất nếu ta biết cách tu tập. Đó không phải là hào quang của danh vọng rực rỡ, mà là thứ hào quang dịu nhẹ, ấm áp của một tâm hồn đã gạn đục khơi trong. Hào quang của tuổi già là gì? Hào quang ở đây không phải là điều gì đó thần bí, đó chính là thần thái. Sự từ ái, một người già có phước báu luôn tỏa ra năng lượng khiến người trẻ muốn lại gần để được vỗ về, che chở. Sự điềm tĩnh giữa những biến động của thế gian, người sau tuổi 50 đã hiểu về vô thường sẽ không còn hoảng hốt. Sự tĩnh lặng, đó chính là sức mạnh, là cái phúc lớn nhất mà tiền bạc không mua được. Câu chuyện minh họa, cây thông cổ thụ và cơn bão tuyết. Tại vùng núi tuyết ở Bắc Mỹ, có những cây thông đã sống hàng trăm năm. Khi cơn bão tuyết ập đến, những cây non cố gồng mình chống cự và thường bị gãy cành. Nhưng cây thông cổ thụ thì khác, nó để tuyết phủ đầy cành, rồi nhẹ nhàng uốn mình cho tuyết rơi xuống. Nó không chống đối, nó chỉ uyển chuyển theo dòng chảy của đất trời. Bài học sống tự tại ở tuổi già chính là học cách của cây thông cổ thụ. Không còn tranh chấp đúng sai, không còn cố chấp vào danh hảo. Khi bạn chấp nhận mọi thứ như nó vốn là, bạn chính là người tự do nhất. Bí quyết sống tự tại, sống như một dòng sông. Dòng sông càng về gần biển, càng lặng lẽ và sâu thẳm. Để có được sự tự tại này, sau tuổi 50 bạn cần sống cho hiện tại, mindfulness. Đừng lo lắng về việc khi nào mình đi
hãy tập trung vào việc mình đang sống sâu sắc như thế nào trong từng phút giây. Làm bạn với sự cô đơn, hãy biến sự cô đơn thành độc cư tự tại. Dùng thời gian này để chiêm nghiệm, đọc sách, nghe pháp và mỉm cười với chính mình. Tận hưởng hạnh phúc giản đơn, một tách trà ngon, một nhành hoa nở, tiếng chim hót, tất cả đều là phước báo hiện hữu nếu tâm bạn đủ tỉnh để nhận ra. Lời kết: một đời không hối tiếc. Phúc và nghiệp là hai mặt của một đồng xu cuộc đời. Nghiệp đến để ta trả, phúc đến để ta hưởng. Sau tuổi 50, khi đã hiểu rõ quy luật này, chúng ta không còn sợ hãi. Chúng ta sống như một đóa hoa sen, dù sinh ra từ bùn lầy của những sai lầm quá khứ, vẫn có thể nở hoa thanh khiết ở hiện tại. Cảm ơn bạn đã lắng nghe. Chúc bạn một đời bình an, tâm luôn tĩnh lặng và bước đi trong hào quang của lòng từ bi. Quý vị thân mến, thời pháp thoại hôm nay đã khép lại, nhưng hành trình tu thân và tích đức của chúng ta thì vẫn luôn tiếp diễn trong từng hơi thở, từng ý nghĩ. Tuổi 50 không phải là kết thúc mà là một khởi đầu mới, khởi đầu của sự tỉnh thức. Dù hiện tại quý vị đang hưởng phước báu an lành hay đang phải đối mặt với những nghiệp quả nặng nề, xin hãy nhớ rằng gieo nhân lành ở hiện tại chính là cách tốt nhất để chuyển hóa tương lai. Phước có thể dày thêm và nghiệp cũng có thể vơi đi nếu chúng ta biết sống từ bi và trí tuệ. Nếu những lời chia sẻ ngày hôm nay đã giúp quý vị vơi đi phần nào nỗi lo hoặc tìm thấy một hướng đi cho tâm hồn mình, xin quý vị hãy nhấn nút đăng ký kênh Phật Pháp Giác Ngộ để chúng ta có duyên được gặp lại nhau trong những bài pháp thoại tiếp theo. Nhấn vào biểu tượng chuông để không bỏ lỡ bất kỳ video ý nghĩa nào vào mỗi khung giờ quen thuộc. Để lại bình luận, hãy cùng gieo một hạt giống lành bằng cách bình luận Nam Mô A Di Đà Phật hoặc chia sẻ một câu chuyện, một cảm nhận của riêng quý vị sau tuổi 50 ngay dưới video này. Mỗi dòng chia sẻ của quý vị đều là sự động viên vô giá cho chúng tôi. Nguyện cầu cho quý vị và gia quyến luôn được sống trong ánh sáng từ bi của Đức Phật, thân tâm thường an lạc, phước huệ trang nghiêm. Phật Pháp Giác Ngộ cùng bạn tìm về bến đỗ bình an. Xin chào và hẹn gặp lại quý vị trong những video tiếp theo.